Cho nên là vận mệnh của bạn là do bạn quyết định. Chả có ai quyết định được hết, do bạn hết. Bạn làm hay không làm mà thôi. Bạn không làm thì cuộc đời nó vẫn là sọt rác, còn bạn làm thì nó dần dần từng bước lên thiên đường. Đấy, lựa chọn là bạn. Chiều hôm nay thì tôi có nói chuyện với một anh ấy học khóa năm mấy ấy. Cái trình khóa năm mấy. Thì không biết các anh chị có bị rơi vào cái tình trạng giống anh ấy không? Anh ấy bảo là cứ mỗi lần lên nghe cái livestream của thầy ấy, nhìn hình phân tích rất là dễ và anh đã làm được ngay. Nhưng mà sau cứ lúc nào mà lâu lâu không xem video của thầy ấy là không biết phân tích như nào. Đấy. Mà nhìn hình của thầy thì nhìn trong kẻ vẽ nó dễ thế mà của em nó rất là khó khăn. Chúng ta bảo là học nhưng chúng ta phải làm cơ. Chứ nếu mà chúng ta học mà chúng ta không làm. Hôm nay tôi phải viết ở đây nha anh em nhé. Tôi phải viết ở đây này để cho anh em nhớ, không tôi nói anh em nghe quên luôn. Đấy, nó là như này nhá. Ở trên internet là những cái thông tin như thế này, nó hỗn độn như thế này, là thông tin. Nó cực kỳ nhiều. Nó là thông tin thì nó rất là nhiều. Lên trên mạng bất kỳ cái trang mạng nào thông tin đầy. Và có một cái nội dung gì đấy mà tôi chia sẻ thì họ nói rằng trên YouTube đầy. Đúng, trên YouTube đầy. Mọi thứ được chỗ nào cũng có. Những cái này nó chỉ là thông tin thôi. Nhưng khi cái thông tin này, cái chấm chấm là những cái thông tin rời rạc này, nó được kết nối với nhau thành một trật tự. Nó được kết nối với nhau thành một trật tự như thế này. Đấy. Nó vẫn là những cái mẩu lằng nhằng như này, nhưng kết nối với nhau thành một trật tự như thế này. Thì nó không còn là thông tin nữa, nó trở thành kiến thức. Nó là các quy trình, nó là các biểu mẫu, nó là các công thức, nó là các cách tính, nó là các trật tự theo một cái mức ưu tiên. Nó là như thế này, nó là theo một cái trật tự thì được gọi là kiến thức. Đến cấp độ cao hơn, anh em mình lấy cái kiến thức đấy, bắt đầu mình làm thử, mình làm thì bắt đầu nó dần bắt đầu nó đưa những cái trật tự này mà đưa vào vận dụng thì nó gọi là thành kỹ năng. Nó trở thành kỹ năng. Và kỹ năng này lặp đi lặp lại n lần cái kỹ năng này thì tạo ra sự thay đổi số phận, thay đổi vận mệnh. Cái kỹ năng này được lặp đi lặp lại, được vận dụng n lần thì nó sẽ trở thành công thức thay đổi vận mệnh. Còn nếu mà chúng ta chỉ vuốt đọc xem vuốt xem thì nó chỉ là ở mức độ thông tin này thôi. Cái thông tin này nó là rác anh em nhá. Cái mớ trên này nó là rác, tất cả trên này nó là rác hết. Nó là rác, nó chỉ làm ô uế cái đầu chúng ta thôi. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Khi mà mình biết để kết nối tất cả cái đống rác này lại với nhau theo một trật tự. Cái này nhớ là kết nối theo một trật tự. Đây cái này nó là một trật tự. Thì nó mới là tri thức, nó mới là kiến thức. Và cái kiến thức, cái tri thức này nó chỉ có ý nghĩa khi chúng ta vận dụng nó vào thực tiễn để chúng ta biến thành cái kỹ năng. Kỹ năng mở Zoom cũng là một kỹ năng. Kỹ năng đổi tên Zoom cũng là một kỹ năng. Kỹ năng bật mic cũng là một kỹ năng. Kỹ năng share màn hình cũng là một kỹ năng. Nhưng mà mọi người đây đâu biết đâu. Bởi vì mình có làm đâu. Những cái việc đấy dễ mà. Nhưng mà có làm đâu, không làm thì làm sao nó thành kỹ năng được. Và cái kỹ năng đấy nó được thực thi hàng trăm lần, hàng nghìn lần thì nó mới tạo thành cái sự thay đổi vận mệnh của anh em được. Cho nên là tất cả nó được đóng gói thành kiến thức rồi, nhưng anh em mình không vận dụng, cho nên là nhìn cái màn hình đồ thị nó vẫn trắng phớ. Mới làm được một vài lần thì làm sao thay đổi được. Đủ lượng mới thay đổi về chất. Nếu như anh chị em làm không đủ số lần lặp lại thì nó không có cái gì thay đổi trên cuộc đời này hết. Không tạo ra được cái điều kỳ diệu nào hết. Có thể những cái lần làm đầu tiên, hàng trăm lần làm đầu tiên nó vẫn chỉ lúc nhúc này thôi. Nhưng các bạn biết không, trong vòng 2 tháng qua cái kênh YouTube của tôi nó tăng ấy, nó bằng luôn tất tần tật các quãng thời gian trước tôi làm cộng lại, bằng 9 năm trước cộng lại luôn. Là mất 4 năm mới tăng được lên 1.000 người theo dõi. Và sau thêm 1-2 năm nữa mới tăng được lên 10.000 người. Mất mấy năm sau mới tăng được từ 10.000 người tăng được lên 20.000 người. Nhưng trong giai đoạn gần đây nó chỉ cần 1 tháng thôi nó tăng 10 mấy nghìn người. 2 tháng nó tăng mấy chục nghìn người. Có nghĩa là đến đoạn này, đến cái đoạn tăng đột biến này. Cái đoạn này là cái điểm bùng nổ. Do là gì? Do hàng nghìn cái video được làm, được sản xuất. Hàng nghìn nội dung được chia sẻ. Và sẽ có một ai đó người ta thấy hay, người ta share. Và làm cho nó có một cái điều mà rất nhiều chuyên gia YouTube tôi nhờ phân tích cái kênh của tôi. Và họ thấy có một cái sự điên rồ ở đây, đó là gì? Trong một video cái số lượt xem còn ít hơn số lượt sub. Đây nó đang là gì? Đây là điểm bùng nổ anh em ạ. Có video cái số lượt xem nó còn ít hơn cả số lượt sub. Có nghĩa là gì? Bấm vào
Vào cái video đấy một phát là nó bấm vào kênh nó thấy nó hay phát nó bấm sub luôn, nó không cần xem. Thì có thể lúc bắt đầu chúng ta làm nó chỉ có 5 đô, 3 đô, 4 đô, 12 đô, 30 đô thôi. Nhưng mà đến một ngày đẹp trời, có thể là 2 năm sau, có thể là 8 tháng sau, có là bao nhiêu năm sau đấy, thì bắt đầu một tuần ra được 1.000 đô la. Và tiếp tục cái đà đấy tiếp, có thể có đến một lúc nào đấy nó sẽ ra được 100.000 đô la, giống như tôi đã từng làm 100k đô la. Và tiếp tục cái hành trình đấy sẽ đến một lúc nào đấy nó có một cái điểm là 222,x nghìn đô la. Đây là cái kỷ lục của tôi hiện nay, hơn 220.000 đô la một tuần. Nó đến từ cái gì anh chị? Nó đến từ hàng nghìn lần tập luyện đây này, thì nó mới tạo ra sự thay đổi vận mệnh được. Cho nên nếu mà chúng ta không làm thì nó trở là rác, nó chỉ là rác thôi. Và bây giờ nó đã có quy trình như thế này, có trật tự rồi, có các bước thực hiện rồi, có quy trình hướng dẫn, có người làm mẫu, và bây giờ chúng ta chỉ học và làm theo thôi. Thì nó phải hàng trăm lần, hàng nghìn lần thì nó mới thành kỹ năng. Tại sao? Là tôi thiết kế những cái chương trình nó có mang tính gối đầu nhau như này, gối đầu nhau này. Đây là nội dung khóa học 1, khóa học 2 nó lại có một cái kế thừa này, khóa 3 lại kế thừa này, khóa 4 lại kế thừa này. Cho nên là đến một lúc nào đấy bạn đi học đủ số lần, đủ số lớp, bạn đã thấy rằng cái nội dung số này này hình như là mình đã nghe đấy ở đâu rồi đấy. Xong đến lần học thứ hai bắt đầu lại thấy cái nội dung này nó được lặp lại. Thì là sẽ có các bạn nói rằng là cái nội dung này đã được nghe thầy 3-4 lần, và lần này em hiểu hơn lần trước, em áp dụng cái này vào trong thực tiễn, em áp dụng cái kia vào trong thực tiễn. Đấy là do gì? Tôi sắp xếp nó giống như là cái nghề điện của tôi ấy. Cuốn cái băng dính điện, cuốn lớp 1, cuốn lớp 2 lại phải đè lên 2/3 lớp 1, cuốn lớp 3 lại phải đè lên 2/3 lớp 2, cuốn lớp 4 đè lên 2/3 lớp 3, và cứ như vậy nó tạo thành một cái lớp cách điện. Thì ở trong cái bộ môn này nó cũng thế. Nếu như không có cái đoạn mà nó trùng lấn như này mà nó rời rạc từng khúc một ấy, thì nó không kết nối kiến thức, nó không kết nối được với nhau, thì nó không trở thành một trật tự. Nó buộc nó phải có một cái đoạn này là nó vừa là nhắc lại cái đoạn trước, để cho chúng ta có một cái sự kế thừa để tiếp nối, chuyển tiếp. Và đến lúc mà số lần lặp lại đủ lớn thì chúng ta sẽ tạo ra cái bùng nổ như này anh em ạ. Cho nên là vận mệnh của bạn là do bạn quyết định, chả có ai quyết định được hết, do bạn hết. Bạn làm hay không làm mà thôi. Bạn không làm thì cuộc đời nó vẫn là sọt rác, còn bạn làm thì nó dần dần từng bước lên thiên đường. Đấy, lựa chọn là bạn. Không có ông thầy tướng thầy số nào hết. Quy trình thay đổi vận mệnh nó là đi theo cái tiến trình này đấy. Còn nếu như các bạn không áp dụng thì nó chỉ là rác thôi. Nó chính xác là rác. Bởi vì mình không dùng thì nó đâu thành cái của mình. Và đến lúc chết rồi, đến lúc xuống bên kia thế giới rồi, vẫn bị bọn nó lôi lên bắt đi cày tiền tiếp. Tổng số tiền bạn phải làm ra trên cái cõi vũ trụ này là không thay đổi. Nếu như ở cái chiều không gian này bạn mới làm ra 1.000 đô thì cái phần còn lại bạn sẽ phải sang cái cõi khác bạn làm tiếp, không thoát được đâu. Tổng tiền làm ra là không thay đổi. Cho dù chiều không gian này không làm ra đủ thì sang chiều không gian khác, có nghĩa là lúc chết đi là sang chiều không gian khác là vẫn phải đi cày tiếp. Được chưa? Mà cái ở chiều không gian này mà không chưa học đủ lớn ấy, để mình tiến hóa nó lên ấy, thì sang chiều không gian khác lại làm trâu làm chó tiếp. Được chưa? Tổng những cái khó khăn, những cái rào cản mình phải trải qua trong cuộc đời này, trong cả cái vũ trụ bao la này là sẽ không thay đổi. Và nếu như ở cái cuộc đời này, cái đoạn mà mình đi qua những cái đoạn kia, đoạn khổ ải kia, cái đoạn kia mà mình đi xong sớm, thì sang chiều không gian khác mình không phải đi cái cung đấy nữa, mình sẽ phải đi cung khác. Đọc sách nó vào thì sẽ biết được những cái điều đấy. Cái điều đấy là nó không phải là bông đùa đâu, nó là sự thật đấy anh em ạ. Đấy, phải đọc ở cái cấp độ giác ngộ cao độ mới biết được những cái thứ tôi vừa nói, chứ không phải là nghe cái lời phà lời phời ấy, đòi thay vận mới đổi mệnh đâu, là phép. Và với tình hình này thì có khi lại sẽ phải làm nhiều lớp hơn để cho anh em có thêm cái thời gian chúng ta đến để chúng ta gặp, chúng ta tu luyện. Được chưa? Nào cả nhà làm đi. Thì đầu tháng 8 có một cái chương trình có tên là tối đa hóa lợi nhuận. Đấy, thì nó cũng có kế thừa của những cái chương trình trước đây học, nhưng mà có rất nhiều thứ mới. Và cái chương trình này tôi cũng làm offline, lần trước làm online nhưng lần này không làm online nữa. Đấy, buộc chúng ta sẽ phải vượt qua những rào cản để chúng ta đến gặp nhau. Lần này không làm online nữa, bởi vì làm online tôi không biết được anh em có thay đổi cỡ độ nào. Và lần này tôi sẽ làm offline 2 ngày tại Hà Nội. Đấy, vào đầu tháng 8. Và chương trình này cũng giống như chương trình lần trước, là tôi không thu học phí. Anh chị em chỉ phải đóng một ít tiền liên quan đến tiền hội trường thôi. Và nếu như anh chị mua trước cái ngày mùng 2 tháng 7 thì sẽ có cái mức giá ưu đãi là 600.000 đồng. Cái tiền này là chỉ đủ tiền phục vụ hội trường với nước uống cho các anh chị thôi.
để chúng ta sẽ làm việc với nhau 2 ngày liên tục về các chiến lược. Có 6 chiến lược anh chị em sẽ được chinh phục. Anh chị em ghi nhá. Sẽ có 6 chiến lược sẽ được học ở trong cái chương trình này liên quan đến tối đa hóa lợi nhuận. Trong 6 chiến lược lớn đấy thì nó lại có nhiều chiến lược nhỏ. Anh em lưu ý nhá. Nhớ là có 6 chiến lược, đến nhớ đấy, ghi nó vào. Nếu hôm đấy mà tôi giảng không đủ 6 chiến lược thì anh em đòi cho nó đủ thì thôi. Đấy là một cái bức tranh tổng thể để cho chúng ta biết được cái đường chúng ta phải đi và chúng ta sẽ phải làm gì để cho cái hoạt động đầu cơ, hoạt động đầu tư của chúng ta ngày một tăng trưởng. Đây là một chương trình học về đầu tư, nhưng nó cũng là một chương trình học tập phát triển bản thân để giúp cho chúng ta hoàn thiện cái quỹ học trong cái cõi đời này. Còn nếu không học thì đến cõi sau lại làm trâu chó, lại khổ ải như cõi này thì đến là nhục. Thì cái chiến lược tối đa hóa lợi nhuận thì tôi sẽ đúc kết lại thành một chỉnh thể kiến thức có logic như thế này. Và tôi sẽ trình bày ở trong cái chương trình có tên là tối đa hóa lợi nhuận vào tháng 8. Anh chị nhớ ghi lại con số 6. 6 cái chiến lược khủng khiếp. Đấy. Và lần này tôi sẽ hướng dẫn anh chị em một cách rất là trật tự, logic, hệ thống để anh chị em mang về anh chị em áp dụng. Được chưa? Thì để áp dụng được 6 chiến lược tối đa hóa lợi nhuận thì buộc là chúng ta sẽ phải học trong cái chương trình đấy, lại phải ôn lại một chút kiến thức cũ. Đấy. Thì ở trong chương trình này thì đây là cái chương trình mà làm open, cho nên là có thể dành cho tất cả mọi người, ai muốn đăng ký cũng được, để chúng ta đến, để chúng ta biết được là làm đầu tư tài chính là tối thiểu chúng ta phải biết 6 cái thứ này thì chúng ta mới làm được. Còn nếu mà chưa biết 6 thứ này thì bằng cách nào đấy bạn sẽ phải bồi đắp dần cho nó đủ 6 thứ. Đấy, nó là chân lý rồi, mình không thể làm khác được. Đấy, thì những anh chị em nào mà quan tâm thì lúc nãy các bạn có share QR code đấy, các bạn đăng cho các anh chị em đăng ký. Được chưa nào? Đấy, đăng ký đi để hôm tới chúng ta sẽ có một cái 2 ngày làm việc cùng nhau, nó là 2 ngày cuối tuần, thứ bảy chủ nhật. Nó là thứ bảy và chủ nhật, chúng ta sẽ làm trọn vẹn 2 ngày. Được chưa? Thì lúc đấy chúng ta sẽ biết được rằng là làm thế nào để chúng ta tối ưu được cái lợi nhuận của mình. Bởi vì là có rất nhiều anh chị vào thị trường như là con nghiện. Nghiện vào lệnh, nghiện nhìn màn hình, nghiện nhìn đồ thị bé, nghiện bấm chuột. Và học xong cái 6 cái chiến lược này thì mình sẽ không còn ngu muội như thế nữa. Đấy, anh chị em lưu ý nhé, không còn ngu muội như thế nữa. Và để từng bước chúng ta sẽ kiếm được lợi nhuận trong thị trường. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.